And in the aftermath of the meeting in Kazakhstan, the government of Vietnam has issued what, to my understanding, is a direction that primary health care can include some treatment, and one of those types of treatments is palliative care. Và từ cái ý kiến của cái cuộc họp tại Astana thì từ đó thì chính phủ Việt Nam cũng như Bộ Y tế Việt Nam đã đưa ra một cái kết luận mình có thể hiểu được, đó chính là mình sẽ phát triển cái mô hình trạm y tế xã hoạt động trong liên hợp gia đình. Có nghĩa là trạm y tế xã có thể cung cấp được một số dịch vụ điều trị cho người bệnh, mà trong một số dịch vụ điều trị đó bao gồm chăm sóc nhẹ. And this document, as you see, specifically mentions palliative care. Và mình thấy được là trong cái văn kiện, trong cái kết luận này của Bộ Y tế thì mình thấy có dịch vụ chăm sóc nhẹ. Another very important policy advance by Vietnam was the official approval for the first specialist training program in palliative care. Trung có một chăm sóc nhẹ. Và chúng ta thấy được có một cái bằng chứng khác là thấy là sự phát triển tân tiến của Việt Nam chúng ta, đó chính là sự cho phép của Bộ Y tế để chúng ta triển khai cái chương trình đào tạo đầu tiên về cái chuyên gia chăm sóc nhẹ, là chương trình đào tạo bác sĩ chuyên khoa 1 về chăm sóc nhẹ tại Đại Việt. So with the vision and leadership of Professor Chan Sik Tuân and Dr. Tiến sĩ Tăng Huy Quang Tân and Dr. Tae, the first 5 Trung Khoa 1 chăm sóc nhẹ students are beginning their training very soon. Và với cái tầm nhìn của phó giáo sư tiến sĩ Huỳnh Tuấn, hiệu trưởng Đại học Hồ Chí Minh, của tiến sĩ bác sĩ Đặng Trung Thịnh, giám đốc bệnh viện Ung bướu, và tiến sĩ Thao Thể là phó trưởng bộ môn chăm sóc nhẹ, thì chương trình đã được triển khai và sắp tới tháng 11 năm 2005, các bác sĩ đầu tiên sẽ là 5 học viên đầu tiên của chương trình chuyên khoa 1 số nhẹ chuyên khoa 1 chăm sóc nhẹ Việt Nam. Later this afternoon, the Ministry of Health will convene here in Ho Chi Minh City an expert group to make revisions to the draft of the revised National Palliative Care Clinical Guidelines, which will be not only for patients with cancer and HIV/AIDS, but for patients with any serious illness. Thì vào năm 2006 thì Bộ Y tế đã ban hành cái hướng dẫn chăm sóc nhẹ cho những người HIV/AIDS, nhưng mà sau cái buổi đại hội ngày hôm nay và buổi trưa ngày hôm nay thì sẽ có một cuộc họp của một cái ban chuyên gia để tư vấn. Từ đó chúng ta có thể cải biên lại cái hướng dẫn chăm sóc nhẹ này để chúng ta xuất bản một cái hướng dẫn quốc gia về chăm sóc nhẹ mới dành cho tất cả những cái bệnh nhân với tất cả những cái tình trạng bệnh lý khác, không chỉ bao gồm ung thư và AIDS. Working with Dr. Vương An Dung, we hope to have these finished in 1 or 2 months, maybe. Yeah. Thì chúng ta hy vọng là cùng với làm việc với tiến sĩ Vương An Dương, đại diện của quản lý khám chữa bệnh, thì trong vòng 1 đến 2 tháng tới chúng ta có thể hoàn thiện được các bản thảo đầu tiên của cái hướng dẫn quốc gia này. After policy, the next topic is essential medicine accessibility. Thì sau phần chính sách đó chính là phần tiếp cận, cách nào để bệnh nhân tiếp cận được những thuốc thiết yếu. The key issue in accessibility of controlled medicines, especially oral morphine, is the concept of balance. Thì một cái vấn đề chủ chốt nhất trong cái việc kiểm soát những cái thuốc mà cần phải kiểm soát, đó chính là yếu tố cân bằng trong chính sách về thuốc opioid. According to the 1961 Single Convention on Narcotic Drugs, which has been approved by all countries essentially, there must be careful attention to prevent the illegal use of opioid, but there must be equally strong attention to assuring access to opioid for medical use, such as pain relief. Thì vào năm 1961 thì có một cái cuộc hội thảo về những cái thuốc giảm đau nghi nghiện. Thì trong cái cuộc hội thảo đó, tất cả các thành viên thông qua đã đồng loạt thông qua một cái kết luận, đó chính là bên cạnh cái việc chúng ta tăng cường tối đa những cái phương tiện, những cái cách để phòng chống cái việc chuyển hướng thuốc và sử dụng bất hợp pháp của thuốc, thì chúng ta phải đầu tư một cái lượng tương đương những cái nỗ lực cũng nhiều như vậy để đảm bảo để tất cả những người dân khi mà họ có nhu cầu về y tế, họ có thể tiếp cận được những cái thuốc kiểm soát cái opioid này để được giảm đau của khó thở.
Now, in a country where there is a lot of illicit opioid use, and a country where opioids were used by the colonial power as a means of social control, it's understandable that there is a concern about liberalizing access to opioid. But palliative care of any quality cannot exist in the community unless there is access, at the district level at least, to oral morphine. Thì chúng ta có thể hiểu được ở những cái bối cảnh những quốc gia mà có cái tỷ lệ cao những cái việc sử dụng bất hợp pháp thuốc opioid, cũng như là quốc gia mà có một cái lịch sử là bị những đế quốc thực dân kiểm soát xã hội bằng cái việc triển khai những chính sách về thuốc phiện, thì ở những quốc gia đó cái việc kiểm soát thuốc opioid có thể là gắt gao hơn. Nhưng mà chúng ta cần phải hiểu rằng nếu như cái chính sách mà kiểm soát thuốc opioid này quá khắt khe thì không có cái dịch vụ để chăm sóc giảm nhẹ hiệu quả nào có thể tồn tại được nếu như mà ở trong cộng đồng người dân không thể tiếp cận được với opioid vì mục đích mà giảm những cái đau khổ mặt y tế. So I had the privilege 12 years ago to begin working with giáo sư Lunokwe and the Ministry of Health to revise the opioid prescribing regulation, and many improvements were made to improve the balance between minimizing risk of diversion of opioid to the black market for illegal use and maximizing access for medical use. Thì vào 13 năm trước thì phó giáo sư Eric có cái cơ hội để làm việc với phó giáo sư Quê và Bộ Y tế để chúng ta có thể là xem xét lại và chúng ta từ đó chúng ta thay đổi những cái chính sách quản lý về opioid để một mặt là chúng ta có thể kiểm soát được cái việc sử dụng sai mục đích của thuốc, nhưng mà chúng ta phải tạo điều kiện cho người dân tiếp cận với opioid với mục đích y tế. And I'd like to acknowledge the essential work to improve access to opioid for pain relief of Yokse Nwinti Phung Tam from the Ministry of Health, who's here with us today. Và qua đó thì thầy cũng cảm ơn những cái nỗ lực của dược sĩ Nguyễn Thị Dân, chuyên viên bộ, thì hôm nay cô cũng có mặt ở đây chúng ta là thành viên ban chấp hành, là nỗ lực của cô mà chúng ta đã có những cái thay đổi rất có ý nghĩa đối với cái chính sách quản lý opioid để đảm bảo là cái người dân có cơ hội tiếp cận với những cái thuốc này để giảm đau đớn khó thở. But I think much more work needs to be done. Very thoughtful crafting of regulations to improve, to assure that patients at the community level have access, especially to oral immediate release morphine nearby at the district hospital, for example, without having to travel long distance back to the city. But at the same time, take great care to avoid that morphine is diverted to the black market.